Bản thân mình thì là người Việt Nam, còn chồng mình thì là người Hàn, nhưng mà chúng mình này giao tiếp bằng tiếng Nhật đấy. Nhưng mà nhờ chúng mình cùng hướng đến cái giá trị chân thiện nhẫn, chúng mình cùng tu luyện Pháp Luân Đại Pháp ấy, hướng đến cái giá trị chân thiện nhẫn. Mình mong rằng là trong cái lễ vu quy của mình cũng như là giới trẻ ngày càng tôn vinh cái vẻ đẹp chân thiện nhẫn đó. Thì chính vì thế mà mình mong muốn rằng cái lễ vu quy của mình là cái thời điểm mà các cụ họ hàng cũng như là con cháu hai bên nội ngoại quây tụ lại để cùng nhìn lại cái giá trị truyền thống tốt đẹp đấy, để lưu truyền và tôn vinh cái vẻ đẹp đấy. Mình hy vọng rằng là các giới trẻ ngày nay mọi người ngày càng phát triển cái giá trị truyền thống tốt đẹp hơn nữa. Đó là giá trị chân thiện nhẫn mình muốn truyền tải đến mọi người.